Tiêu Giao, cậu ra đây cho tôi. Cậu đừng có giả chết với tôi. Nể tình đều là đồng hương đồng tôi tha cho cái mạng nhỏ của cậu. Cậu đừng có gây chuyện biết chưa? Nhậm Tiêu Giao, lập tức mở cửa ra cho tôi. Mở ra. Nhậm Tiêu Giao, Nhậm Tiêu Giao, mở cửa ra cho tôi. Lý đội trưởng, là tôi. Nhậm Tiêu Giao bỏ trốn rồi. Khốn kiếp, mở cửa ra cho tôi. Khóa rồi tôi không có khóa. Nếu hắn ta mà chạy, hôm nay tôi sẽ bắn chết cậu. Anh làm sao vậy chứ? Đại đội trưởng, Nhậm Tiêu Giao lấy cắp một khẩu thông sơn từ kho quân giới. Cậu ta lấy súng làm gì? Lính của cậu làm sao mà tôi biết được? Đừng đứng ngay ra đó nữa, bắt sống Nhậm Tiêu Giao. Cậu đứng lại cho tôi. Họ Cao kia, anh đừng có chọc giận lão đây. Anh hãy tha cho tôi một con đường sống. Chúng ta mỗi người đi một phía đường. Hai anh em chúng ta hãy nói chuyện đi. Anh quá nhiều mánh khóe, tôi không tin anh. Đây, cậu nãy nhìn tôi đi. Cậu nhìn đi. Tôi không cầm súng. Nhìn thấy chưa? Hãy đặt hết súng xuống cho TOT. Đặt xuống đất. Tôi vì nể tình quân Đông Bắc, tôi mới muốn thương lượng với cậu. Cậu đừng giả bộ với tôi. Nếu cậu chọc giận tôi sẽ bắn cậu thành một cái sàng. Mau ra đây. Đứng im. Sao nào? Bởi vì tôi giam cậu một ngày. Cậu liền ghi thù tôi phải không? Đại đội trưởng, cậu ta nói cậu là quả. Cậu hãy im miệng lại cho tôi. Đây là người anh em của tôi có phải không? Có thể nói tôi như vậy sao? Tôi nói rồi đó. Cao Chí Hằng anh chính là một quả rắm. Sao nào? Đừng qua đây. Không đúng, cậu nói sai rồi. Tôi ngay cả rắm cũng không bằng, biết chưa? Chúng ta gáp nhau ở Thiên Tân tới bây giờ cũng đã 5-6 năm rồi. Lão đây một phát súng còn chưa nổ. Ăn uống miễn phí, nhận lương miễn phí. Vậy nên đến rắm tôi cũng không bằng. Đồ khốn nhà anh, thế mà anh cũng biết sao? Tôi biết hết. Anh đứng ở góc đó, trả lời tôi. Cha mẹ của anh là ai?
Cậu hãy bỏ súng xuống, đứng im đó, nếu không tôi bắn chết anh. Là người dân. Anh chị em, họ hàng của anh là ai? Là người dân. Quần áo anh đang mặc đến từ đâu? Người dân cho. Thức ăn anh ăn. Người dân trồng. Vậy anh phải đối với họ như thế nào? Giúp đỡ bọn họ, yêu thương bọn họ, bảo vệ bọn anh là đồ khốn. Anh có còn nhớ ngày ở nhà hàng Thiên Tân không? Hôm nay đến lượt tôi chửi mắng anh rồi. Anh chính là đứng ở bảo vệ bọn họ, yêu thương bọn, giúp đỡ bọn họ, vậy sao? Anh không cảm thấy bản thân hổ thẹn sao? Hãy tự vả mặt cho tôi. Đồ khốn, anh hãy nghe đây. Nhà tôi viết thư tới rồi. Cha tôi bị lũ giặc Nhật moi rồi. Trước tiên moi gân chân, gân cổ, sau đó moi ruột. Cha tôi cứ vậy mở mắt mà chết. Chết không nhắm mắt. Lên nhanh, không được đụng đậy. Họ cao kia, anh chỉ là rắm thôi, sao nào? Đưa đi. Ni小子下手挺狠，是不是啊？啊！ Chết đến nơi rồi. Sao nào? Còn cứng đầu à? Nhìn tôi. Anh tưởng rằng tôi sợ anh sao? Cùng lắm thì hãy bắn chết tôi đi. Còn có thể làm gì chứ? Cậu vừa nói gì? Nếu như tôi chớp mắt một thì tôi không phải cha tôi sinh ra. Xem đủ quần của cậu ta đã ướt chưa? Được rồi. Chết cậu cũng không sợ nữa. Có gì thì nói đi. Muốn biết gì? Trộn súng làm gì? Giết anh. Giết tôi. Tại sao? Anh có biết trước khi lũ giặc Nhật giết chết cha tôi đã nói gì không? Cha tôi nói, hãy nói với thằng sĩ quan quân đội Nhật Bản, tôi có một đứa con trai đang đi lính ở Nam Kinh, người nhà lão nhận tôi sẽ không giết hết được. Thằng lính Nhật Bản đó nói Trung Quốc thế nào anh có biết không? Lính Trung Quốc là cái này. Cái này. Anh lừa tôi tới Nam Kinh. Ít ra tôi cũng đã làm con trai của người ta rồi. Xong rồi cậu muốn lái xe tới chỗ tôi có phải không? Sau đó tôi nhìn thấy báo. Tôi cảm thấy giết chết anh cũng không có ý nghĩa gì. Cùng lắm thì anh cũng chỉ là một con tốt thôi. Trên báo nói gì? Cám Nam Giang Tây có một đội du kích Tân Tứ Quân. Đại đội trưởng tên Thẩm Dĩ Sắc. Tôi muốn đi theo bọn họ. Cộng sản đã cho cậu lợi ích gì? Lợi ích chỉ có một. Có thể đánh giặc Nhật. Cậu có biết tội đào ngũ theo bọn cộng sản là gì? Bắn thôi. Được, tiểu tử cậu có gan. Đi, ra bên ngoài. Tôi làm gì vậy? Ra ngoài. Tôi nói anh nghe.
Tôi không ngờ chuyện này lại nghiêm trọng như vậy. Điện thoại đã gọi tới rồi. Trời sáng đội hiến binh sẽ qua đưa người đi. Tới lúc đó chúng ta nói đều không tính. Anh có ý gì? Không thể giữ lại hậu họa. Còn nói gì nữa? Nghe tôi nói có được không? Tôi trộn xuống còn dễ nói. Đảo lũ theo cộng sản, phiền phức lớn lắm. Anh vừa mới ngồi vào vị trí tứ đại đội. Nếu như mọi chuyện bại lộ, sau này tứ đại đội sẽ không thể sống tốt được đâu. Hai người qua đây, kéo cậu ta ra ngoài thành bắn chết cho tôi. Họ Cao kia, mày là thằng khốn nạn. Áp giải ra ngoài. Họ Cao kia, mày là thằng khốn nạn. Mày là thằng khốn nạn. Tao không sợ mày, tao nói cho mày biết. Mũ. Cao Chí Hàn đồ khốn kiếp. Ngoan ngoãn. Cao Chí Hàn, thả tôi ra. Thả ra, bớt nói nhảm, lên xe. Anh để Thẩm Dĩ Cầm đi làm chuyện này. Không phải anh muốn chặn miệng của cậu ta sao? Cậu ta làm thích hợp nhất. Cũng phải. Đây là khu du kích của đảng Cộng sản. Hai cậu ở đây canh gác cho tôi. Dạ dạ. Đi. Lão đây chưa từng bắn chết người. Hôm nay sẽ dùng tiểu tử cậu để luyện tay. Đi. Tiểu tử, nghe đây. Lính của tôi đang theo dõi tôi từ bên dưới. Lát nổ súng tôi vừa. Cậu hãy nằm xuống giả chết biết chưa? Cái gì vậy? Giả chết mà không biết à? Biết. Thẩm trưởng quan, anh là cha ruột của tôi, dập đầu lễ anh cậu thôi đi. Nghe đây, muốn dập đầu, sau này hãy dập đầu trước Cao đại đội trưởng của chúng tôi. Chuyện này anh ấy nói tôi làm như vậy, không cho tôi nói với cậu, hiểu chưa? Anh xem, tôi nói gì rồi nào? Cao đội trưởng là anh của tôi, thôi đi. Anh ấy chính là biết tính mạng của cậu còn chút giá trị, muốn giữ cậu lại cho người Nhật Bản. Quay lưng lại. Nhìn thấy chưa? Dưới dốc có hai con đường. Cái ở phía bên trái dẫn vào lối khu du kích của đảng Cộng sản. Sau đó phải đi như thế nào? Bản thân cậu hiểu chứ? Hiểu. Thấy Thẩm Dĩ Sắc hỏi thăm chút. Anh ấy là anh trai tôi. Cái gì? Anh là em trai anh ấy. Đừng nói chuyện. Chết rồi, biết chưa? Lên xe, đi đi. Có chuyện gì vậy? Trưởng quan anh mau nhìn đi. Tên họ Lệnh chưa chết.
Đâu có người đâu, mắt cậu bị hoa rồi. Lão già đã ra tay với Trần Tế Đường rồi. Lão huynh này cũng thật không đáng tin cậy. Anh nói xem đi tìm một đại thần chạy tới mộ tổ tiên của nhà lão tưởng xem phong thủy, quay về vì để lấy lòng Trần Tế Đường đã nói gì nói lão tưởng thất bại hoàn toàn, anh sẽ thay thế. Đây không phải là tự tìm suối quẩy sao? Sao cậu lại biết? Tôi cũng chỉ nghe nói thôi. Cậu không nói sự thật. Tôi nghe nói cậu từng mua 2 tàu vũ khí quân sự cho Bạch Sùng Hy và Trần Tế Đường. Làm kinh doanh mà, cả hai cùng đồng thuận tôi chỉ là người dắt mối, ăn hoa hồng thôi. Nói thì nói như vậy, nhưng nếu Đới Lạp cứ không buông tha mà tiếp tục truy cứu, anh ta sẽ chụp cho cậu chậu phân phản tưởng kháng Nhật. Quần thống có biết không? Không những không biết, ngay cả Tưởng phu nhân cũng biết rồi. Anh hiểu tôi mà. Lần trước, pho tượng ngọc mà tôi mang từ Quảng Đông về cho anh đó chính là cấp dưới của Trần Tế Đường tặng cho tôi. Cậu dám uy hiếp tôi? Không có. Không dám, tôi là người có lòng biết ơn. Nếu không có anh giúp đỡ thì làm gì có tôi của ngày hôm nay. Được rồi, không nói chuyện này nữa. Phía Tưởng phu nhân tôi đã giải quyết ổn thỏa rồi. Nhưng mà chuyến đi châu Âu này cậu phải cẩn thận hơn, không được để lộ bất kỳ dấu vết nào. Xin hỏi anh một câu hỏi đi. Lý Quế Đông là người của anh hay là người của Cao Chí Hàn? Không là người của ai cả. Cậu ấy tính máy bay cánh đơn hơn. Cậu ta có niềm đam mê cố chấp với máy bay chiến đấu của Ý. Nhưng mà cậu cũng có thể lợi dụng điều này của cậu ta. Hiểu rồi. Cao đại nương, đặt ở đây. Cảm ơn, cuối cùng cũng tìm thấy bác rồi. Nào để tôi, chờ chút, tôi cũng không quen cậu. Tôi là Lý Nhĩ, là lính hậu cần của Cao trưởng quan. Nào để tôi giúp. Không phải, sao cậu lại nhận ra tôi vậy? Cao trưởng quan cho tôi xem ảnh của bác, nói 2 ngày này bác sẽ tới. Tôi đã tới đây để đón 4-5 lần rồi. Đây là lần đầu tiên tôi tới đây. Thằng khốn đó, sao nó không đến đón tôi? Chúng ta vừa đi vừa nói. Cao trưởng quan, bây giờ anh ấy đang ở nói không chừng giờ này đang trên máy bay. Mẹ ơi, cậu nói xem cũng là chuyện trước chuyện sau thôi. Sao nó không chờ tôi thêm mấy ngày chứ? Có chuyện quân vụ, bác hãy thông cảm. Cậu nói xem lính cần vụ là làm gì nhỉ? Nói thế nào với bác đây? Chính là chuyện đại sự anh ấy quản tôi. Còn vấn đề sinh hoạt, nhà ở và phương tiện đi thì tôi quản anh ấy. Nói trắng ra là hầu hạ trưởng quan. Ôi mẹ ơi, cậu nói xem nó còn trẻ như vậy mà đã sắp xếp lính gì đó. Đây không phải là sẽ làm nó hư hỏng sao? Bác không biết đó. Các quan chức quốc dân đảng như anh ấy đều có lính quân vụ. Tôi nghe một người lính nói tiểu tử đó chưa chết, chạy rồi. Nhậm Tiêu Giao. Không thể nào. Chính miệng Thẩm Dĩ Cẩm nói với tôi, nói một phát chí mạng. Đó là lính của tôi, sẽ không nói dối tôi. Chính mắt cậu ấy nhìn thấy cậu chạy về phía Bắc. Phía Bắc chính là khu du kích Vạn Nam của Đảng Cộng sản. Lại nhảy gì vậy? Phong cảnh đẹp thế này. Tôi nói chết rồi là chết rồi. Tôi muốn tốt cho anh. Có ý gì? Tiểu tử Thẩm Dĩ Cẩm đó không thể tin. Tôi nghi ngờ anh cậu cố tình để Nhậm Tiêu Giao chạy thoát. Chỉ vì anh trai cậu ấy là Đảng Cộng sản à? Tôi tìm thấy một bản tuyên ngôn của đảng dưới gầm giường của cậu ta.
Chính xác không? Chính xác. Anh đang giám sát cậu ta. Anh đừng quên, mấy người chúng ta từng bảo lãnh cho cậu ấy. Cách làm của lão già không đùa được đâu. Anh còn chưa trả lời vấn đề của tôi. Anh đang giám sát cậu ta sao? Không phải tôi muốn làm, là quân thống và Mao tổng đội trưởng đề xuất tôi. Chỉ vì lấy thêm một phần tiền phụ cấp. Tôi không làm cũng sẽ có người khác làm. Anh nghĩ rằng chỉ có không quân sao? Tai mắt của quân thống ở khắp mọi nơi. Lão già dùng đặc vụ rất thuận tay, trong ngoài nhà đều có. Được rồi, chuyện này tới đây kết thúc. Nhậm Tiêu Giao đã chết rồi. Hiểu rồi. Nhậm Tiêu Giao chết rồi. Chúng ta tới nhà rồi. Đi. Quay về, nuôi hai con chó to vậy. Ôi mẹ ơi, căn nhà này rộng rãi hơn ở Phụng Thiên nhiều. Căn này vẫn chưa xem là lớn. Đây là căn nhà khi anh ấy làm giáo quan dùng. Một thời gian nữa sẽ đổi căn lớn hơn. Còn chưa tính là lớn à? Cháu gái tôi đâu? Chuyện này trưởng quan vẫn chưa nói với bác sao? Cậu đừng nhắc trưởng quan. Cậu xưng là trưởng quan. Cậu nói với tôi mà vẫn là trưởng quan sao? Đúng. Chuyện của Hữu Lương trưởng quan cũng không nói với tôi cũng không biết nói với bác thế nào. Rồi lại nói trưởng quan rồi. Mẹ của trưởng quan to hay là trưởng quan to hơn? Trưởng quan không to bằng bác. Cậu cứ nói đi, có chuyện gì? Thượng Hải có Diệp tiểu thư. Cô ấy đưa cô bé về nhà rồi, nói cô ấy sẽ chăm ai? Diệp tiểu thư nào cơ? Cô ấy có liên quan gì tới thằng khốn nhà tôi? Chuyện này thì tôi khó nói lắm. Vậy thì cậu hãy nói hai bọn nó đã lên bệ đất chưa? Nam Kinh không có bệ đất, đều là giường. Không phải, chính là ý đó. Đã lên giường chưa? Cái này thì tôi chưa nhìn thấy, nhưng tôi thấy bọn họ hôn môi rồi. Ôi mẹ ơi, hỏng rồi. Cậu nói xem, đã hôn môi rồi. Cái thằng cả đáng chết này, chuyện lớn như vậy cũng không nói cho người nhà biết. Mới chia tay có mấy ngày thôi mà đã không chịu nổi rồi. Có xứng đáng với Russia không chứ? Cậu nói xem, đại nương tôi. Bác như vậy là có chút đổ oan cho trưởng quan rồi. Tôi thề với bác, hai người họ cũng chỉ hôn môi thôi, không phải cậu. Cậu nói, cậu chỉ là trẻ con, cậu thì hiểu cái gì? Miệng có thể tùy tiện hôn được sao? Cậu nói đi. Thời cơ tham quan lần này của chúng tôi hình như có chút vấn đề. Nghe nói không quân của Quý quốc đã tham gia chiến tranh Tây Ban Nha. Tôi không nghĩ vậy. Điều này đã giúp chúng tôi bớt đi nhiều lời nói suông. Có lẽ chúng tôi không cần phải lãm nhảm giới thiệu cho các cậu tính năng vượt trội của máy bay chiến đấu Ý. Hãy nhìn đi, xem báo hôm nay đã nói gì. Sau khi lính Du Ý đổ bộ, sự kháng cự duy nhất mà họ gặp phải từ lực lượng chính là một con báo đốm chạy ra khỏi công viên, cắn chết một người lính của chúng tôi. Có biết tại sao không? Có ý gì vậy? Anh ấy nói khi quân đội của anh ấy tiến vào Tây Ban Nha chỉ gặp phải sự tấn công từ một con sư tử đang giả bộ. Vụ ném bom trên không của anh đã có tác dụng. Hãy để các chuyên gia hàng không của chúng tôi mô tả cho bạn. Tôi vừa từ Tây Ban Nha trở về. Trích dẫn lời đồng minh Franco, khi nhóm máy bay ném bom của chúng tôi xuất hiện theo đội hình lớn, bầu trời ở Tây Ban Nha gần như trước khi bom rơi, quân chính phủ đã rời đi. Nếu như các cậu chú ý, các cậu sẽ nhớ tên của các máy bay sau. Ngoài MM218, chúng tôi còn có mũi tên, bán nhân mã, cừu đực, chó săn, xét. Đương nhiên rồi, quan trọng nhất chúng tôi còn có đu hét. Quý quốc mua máy bay chiến đấu với số lượng lớn. Tôi nghĩ chắc không chỉ giải quyết nội chiến. Ngài tướng quân, tôi hy vọng tưởng tượng của anh là đúng. Tình hình hiện tại của Trung Quốc rất giống một kho thuốc nổ mà kiếp nổ đã được đốt.
Ý của tôi là chiến tranh giữa Trung Nhật là điều không thể tránh khỏi. Chúng tôi không muốn, cũng không có quyền thua cuộc chiến này. Thượng tá, một khi chiến tranh bùng nổ trên quy mô lớn, đứng trên lập trường của không quân, cậu đánh giá thế nào về cuộc chiến giữa Trung Quốc và Nhật Bản? Ngoài chiến thắng vẫn sẽ là chiến. Tôi không thể nghĩ ra một kết thúc khác. Người trẻ tuổi, sự lạc quan của cậu vượt quá sức tưởng tượng của tôi. Không, đây không phải lạc quan, là vì chúng ta không có đường lui. Đó là nhà của chúng tôi. Tổ tiên chúng ta đã gây dựng chúng tôi không thể để cho người khác nhưng chiến tranh ủng hộ kẻ mạnh. Không phải sao? Chúng tôi từng khảo sát không quân Nhật Bản. Ấn tượng với tôi, sức mạnh của không quân Nhật Bản không thua kém gì Ý. Nếu như bắt đầu cuộc chiến, quân Nhật sẽ dễ dàng chiếm được quyền kiểm soát trên không. Theo cách nói của Du Het tiên sinh, một khi quyền kiểm soát trên không bị mất, chiến tranh sẽ thất bại. Là như thế sao? Tôi chỉ có thể cầu nguyện cho các cậu. Tôi không có ý định thách thức lý thuyết về quyền kiểm soát trên không của ông Du, nhưng tôi muốn nói, ông ấy đã tuyệt đối hóa quyền kiểm soát trên, và đối với những quốc gia có lực lượng không quân yếu, thông qua cuộc đấu tranh tuyệt vọng, đạt được quyền kiểm soát trên không tương đối ở các khu vực không phải không thể. Nếu không, chuyến đi tham quan khảo sát lần này của chúng tôi là vô nghĩa. Lý Nhị ở nhà thế nào rồi? Ở nhà tất cả đều ổn. Điền Trung và Chiêu Hòa rất nhớ anh. Khoảng khi nào thì anh về vậy? Đang nói chuyện với ai đấy? Chờ một chút. Đại Ngôn là con trai của bác. Mẹ Mẹ là mẹ của con, chứ còn là ai nữa? Con nói xem, cái thằng khốn nhà con viết thư nói mẹ tới đây, con lại đưa con bé đi đâu rồi? Chuyện này dễ mà. Nếu mẹ nhớ cháu gái mẹ, nói Lý Nhị đón về ở với mẹ mấy ngày. Không phải, con và cái người đó chính là cái người đang giữ con bé, gọi là Diệp tiểu thư. À đúng là Diệp tiểu thư. Hai đứa rốt cuộc là như thế nào? Bây giờ con và cô ấy không là gì cả. Đã hôn môi rồi, sao lại không tính là gì chứ? Con lừa ai vậy? Mẹ nói Lý Nhĩ nghe điện thoại. Này, tìm tôi à? Này, cái miệng của cậu không có cửa hay sao vậy? Không phải tôi. Nếu con có bản lĩnh thì con cứ nhằm vào mẹ. Con nói xem, con nhằm vào cậu ấy làm gì? Hơn nữa, con nói con đã để con của con cho người ta ôm đi rồi, có phải không? Con còn bắt mẹ nghe Lý Nhị nói con bé đã gọi cô ấy là mẹ rồi. Con nói xem, đây có phải lừa con không? Ngay cả như vậy rồi mà con còn không hiểu sao? Con không phải là ngu ngốc đấy chứ. Mẹ đừng vội. Là con cố ý nói Lý Nhĩ dạy hư. Vậy con bé gọi Diệp tiểu thư là mẹ, không phải người ta muốn lừa con. Mẹ à, bây giờ con có cơm tối còn chưa ăn. Tắt máy chút, cơm tối gì chứ? Bây giờ là sáng sớm. Con đang ở Tây bán cầu, đây là Ý. Nói mẹ cũng không hiểu. Tắt máy đây. Có chuyện gì vậy? Nói với anh một chuyện. Hứa Tranh lén ra ngoài rồi. Tôi biết. Nói anh ấy đi gặp một kiều dân từ đại lục tới. Anh có biết là ai không? Nói ra sẽ khiến anh phải giật mình. Chuyên gia hàng không người Ý O'Riordan. Sao anh lại biết? Bây giờ hai người họ đang uống rượu ở một quán, tôi vừa ở đó về. Có phải anh cũng từng theo dõi tôi như vậy? Tôi cứ nghĩ tới cả ngày có một đôi mắt luôn rình rập thì tôi sẽ cảm thấy buồn nôn. Anh buồn nôn gì vậy? Đó cũng vì lợi ích của quốc dân đảng. Đem đảng quốc dân đảng ra đè tôi. Bây giờ tôi là trưởng quan của anh. Đúng vậy, tôi đến để báo cáo với trưởng quan. Được, nói đi. Anh nghi ngờ Hứa Tranh, chuyện việc này phải do anh phán đoán. Khi trong buổi tiệc, tôi nhìn thấy O'Riordan đó nhét cho Hứa Tranh mẫu giấy, nghe giọng điều hai người nói chuyện. Hai người họ chắc chắn không phải lần đầu gặp mặt. Vậy anh cứ tiếp tục theo dõi. Đây là mệnh lệnh anh đề ra nhé. Đừng có nói tôi buồn nôn nữa. Chờ chút. Anh không cảm thấy sau khi chúng ta rời khỏi Nam Kinh, hình như đã rơi vào bẫy của người nào đó sao? Nghiêm trọng vậy sao? Được, coi như tôi lầm tưởng đi. Anh ngủ sớm đi.
Anh về rồi à? Đêm hôm anh không ngủ, chờ người yêu à? Xin chào. Em lên trước được không? Anh được đấy. Uống không ít. Có chuyện gì còn không ngủ? Hiệu nổi tiếng, tốn nhiều tiền lắm. O'Rittney tặng đấy. Gặp mặt O'Rittney rồi sao? Đúng, tối nay đã hẹn anh ấy. Không phải anh muốn biết chính là chút chuyện này sao? Tôi chỉ là hiếu kỳ thôi, không có ý gì khác. Tôi thỏa mãn anh. Muốn biết gì? Anh và O'Rittney đó hình như đã quen nhau từ lâu, ít nhất không phải là lần đầu gặp mặt. Sau ngày 18 tháng 9, tôi kiếm lô máy bay chiến đấu Junkers của Đức cho quân Đông Bắc. Chính là kiếm từ đó. Kiếm không ít. Đương nhiên rồi, máy bay chứ không phải là khoai tây. Chỉ cần thành thì túi của anh sẽ phình ra. Nhưng hai chúng ta mới quen nhau. Anh không hiểu tôi. Con người này của tôi không ăn một mình. Không phải anh đang muốn ám chỉ với tôi điều gì à? Tôi đang nghĩ, anh nói xem Lý Quế Đông An, tôi có thể tin được hay không thể tin được nhỉ? Tin được hay không tin được gì chứ, đều là người trên cùng con thuyền. Vậy tôi nói rõ nhé. Nếu mối làm ăn ở Ý này mà thành công, anh có thể tùy ý chỉ định một ngân hàng ở Thượng Hải. Tôi sẽ lấy danh nghĩa của anh chuyển 10.000 đô la. 10.000 đô la. Tôi sẽ không lấy số tiền này miễn phí, phải không? Vậy tôi phải suy nghĩ. Tôi phải xem liệu 10.000 đô la có xứng đáng không. Lấy tiền của người khác, giúp người thoát nạn. Ngay khi có dữ liệu máy bay ra, phải nói rằng tính năng của máy bay rất tốt. Đã biết chưa, như thế thì hời cho tôi quá. Cho dù không có 10.000 đô la này. Tôi vốn dĩ cũng rất khẳng định MM218 này quan trọng là Cao Chí Hàn. Anh phải tác động đến suy nghĩ của anh ấy có hứng thú đến H3 của nước Mỹ thôi. Vậy nước Ý sẽ thay đổi báo giá không? Cái này anh không cần lo lắng. Đại sứ quán Ý tại Trung Quốc đã chốt với Nam Kinh rồi. Giá chết. Đây không phải là việc hai chúng ta quản. Vậy tôi lại không hiểu. Bọn họ còn phải lấy tiền đi lo lót rất nhiều người. Sao anh biết có rất nhiều người? Còn phải nói sao? Nhưng vật phụ quan trọng là tôi đây. Nếu như có thể nhận được 10.000, đó là điều hiển nhiên. Là thế này. Đây là lô hàng đầu tiên. Người Ý rất coi trọng thị trường Trung Quốc. Không xem trọng chính là không quân Trung Quốc. Trung Quốc và Nhật Bản chắc chắn sẽ chỉ cần khởi chiến, không quân Trung Quốc sẽ sụp đổ. Tới lúc đó máy bay của Ý lại sẽ liên tục tiến vào Trung Quốc. Những lời này anh có từng nói với Cao Chí Hàn, đâu có cơ hội. Tên ngang bướng đó, cái thứ chết tiệt. Tôi có nói thì anh ta sẽ nghe sao? Anh ta không thích kiếm tiền, chỉ thích chui vào lỗ kim thôi. Được rồi, chờ anh đó. Quên mất. Tôi đi nhé. Cái đó 10.000 không ít đâu. Ngủ sớm đi. Thượng tá, chúc mừng anh. Hai cậu đã có một chuyến bay gần như hoàn hảo, nhưng máy bay chiến đấu của chúng tôi hoàn hảo hơn. Anh ta nói gì? Anh ta muốn chúng ta khen máy bay của anh ta. Tướng quân, cho đến nay tôi đã bay không dưới 10 loại máy bay. MM218 chắc chắn không phải là tệ nhất. Tôi biết nghệ thuật đàm phán của người Trung Quốc các cậu. Các cậu sẽ nói tất cả những tồi tệ của đối phương, sau đó ép đối phương giảm giá. Tôi có một câu hỏi. Nếu MM218 hoàn hảo, tại sao lực lượng không quân Quý quốc chỉ đặt mua 2 chiếc?
Tôi nên giải thích với cậu thế nào nhỉ? Cậu biết, ngay cả là Duhet cha đẻ của chiến lược không quân lúc đầu cũng đã bị tẩy chay ở Ý. Duhet thậm chí đã phải ngồi tù 1 năm vì điều này. Điều này giống như một trò đùa. Phi công Ý đã quen với việc có 2 cánh. Loại cánh đơn như này nhìn rất kỳ lạ. Bọn họ thiếu một cảm giác an toàn. Tầm nhìn của họ về vấn đề này kém xa cậu, Lý tiên sinh. Đối với tôi, máy bay cánh đơn sẽ sớm thay thế máy bay cánh đôi. Đúng, thêm 2 năm nữa, máy bay cánh đôi sẽ là rác rưởi. Tôi không phủ nhận ưu thế của máy bay cánh đơn, nhưng khi công nghệ chưa trưởng thành, tôi không muốn lực lượng không quân Trung Quốc trở thành sản phẩm thí nghiệm của các anh. Thượng tá, ít nhất cho đến nay, mối quan hệ giữa Ý và Quý quốc đang rất thân thiện. Tôi thiện ý nhắc nhở cậu, đừng vì sự ngạo mạn của cậu mà phủ bóng đen lên mối quan hệ giữa hai nước. Anh làm một điếu. Tôi qua đó nhé. Có chuyện gì vậy? Chậm thôi. Đây chính là nhà của Tiểu Diệp. Ôi mẹ ơi, cậu nói xem căn nhà lớn như vậy, là ai sống ở ngôi nhà này vậy? Những nơi lớn tôi đã từng đi Thông Hóa gì đó. Phụng Thiên tôi cũng từng tới rồi. Nơi ở của Trương Tiểu Lục không tốt hơn nhiều so với ở đây. Đại nương, bác không biết thôi. Cha của Diệp tiểu thư, còn có ông ngoại của cô ấy, tất cả đều là nhà công nghiệp. Cái gì gọi là nhà công nghiệp? Chính là mở nhà máy, mở cửa hàng. Nghe nói họ có hàng trăm hàng nghìn người làm. Cậu nói xem thằng cả phải làm sao cơ chứ? Tôi cũng không biết thằng cả đang nghĩ gì vậy. Mới đi một quý tộc, bây giờ lại tới một quý tộc nữa, thèm cửa cao như vậy. Tôi làm sao mà bước vào được chứ? Không sao đại nương, đi thôi, chúng ta vào đi, đi vào đi. Cậu nói xem làm sao tôi vào nhà họ được, có gì mà không được chứ? Lý Nhĩ, Diệp tiểu thư, để tôi giới thiệu một chút. Vị này là mẹ của Cao trưởng quan, vừa mới từ Thông Hóa Đông Bắc. Cháu gái của tôi, cháu gái của tôi, mau tới đây. Bà nội ông nào? Nào bà nội ông nào? Con bé đang nói cái quái gì vậy? Sao tôi nghe không hiểu? Có lẽ con bé không quen biết bác lắm. Sao nó lại không quen biết tôi chứ? Tôi là bà nội của con. Mau tới con ranh con này. Cha của cháu mà nói vậy là ba vả vào mặt rồi đấy. Nào nào bà nội đến nào nào. Ôi mẹ ơi, Diệp tiểu thư à, cô nói xem cô chăm sóc đứa bé kiểu gì vậy? Đến bà nội cũng không nhận ra nữa. Chuyện này cũng không trách con bé được. Chắc là 3-4 năm rồi chưa gặp. Đúng là đã 3-4 năm rồi chưa gặp. Cô nói xem mới quen cô có mấy ngày, tại sao lại không gọi cô là gì khác mà cứ gọi cô là mẹ? Đại nương, chuyện này không liên quan tới Diệp tiểu, là ý của trưởng quan. Chỗ này không phải chỗ cậu nói chuyện. Bác gái, cháu và con trai bác rất trong sạch. Vậy thế này nhé, hay là cô hãy đưa đứa nhỏ vào trong nhà, có chuyện muốn nói với cô. Vậy thì cùng vào đi, bên ngoài cùng khá lạnh. Thôi đi, bậc thềm nhà cô cao quá, tôi bước cũng mệt lắm. Đi thôi đại nương, vào trong đi. Về nhà thôi bảo bối. Đi, dì dẫn con đi. Đại nương, bác làm gì vậy chứ? Diệp tiểu thư là người rất tốt. Bác nói xem, muốn ngoại hình có ngoại hình, muốn văn hóa có văn hóa. Cậu thấy tốt à? Vậy cậu rước về đi. Người ta đâu có ứng ý tôi, giống như cậu nói đấy. Người ta thì có liên quan, mà cậu cứ liên tục làm loạn lên. Vậy thì cậu qua bên kia đi. Cô nương, bác gái. Chuyện đó, con gái à, cô xem cô là người Thượng Hải phải không? Xong rồi cô lại có một đại công quản lớn thế này. Thằng cả nhà tôi chính là lớn lên ở một trang trại. Vậy hai đứa chưa chắc đã hợp nhau.
Bác gái bác hiểu nhầm rồi. Cho dù cháu đồng ý, cha của cháu cũng sẽ không đồng ý đâu. Cha của cháu gặp thằng cả nhà bác rồi sao? Cũng tính là gặp một lần rồi. Nhưng mà hình như ông ấy không thích quân đội trung ương cho lắm. Tôi cũng không thích quân đội trung ương. Cô nói xem, đám quân đội trung ương rất hiếp dân thường. Nhưng khi gặp người Nhật Bản thì đến rắm cũng không dám đánh. Thật ra cháu thấy cũng không phải như vậy. Cháu nói với cha của cháu, quân đội trung ương là quân đội Cao Chí Hàn là Cao Chí Hàn. Anh ấy là một quân nhân có lương tâm. Cô gái, cô xem nếu cô nói như vậy thì tôi rất thích nghe đấy. Con nhà ai mà người đó lại không biết chứ. Chỉ cần có mệnh lệnh từ cấp trên thì thằng cả của nhà tôi nhất chân là có thể chạy luôn được. Sơn Hải Quan này, cô nghĩ xem, cha mẹ cậu ấy còn có cả anh chị em của cậu bị bắt ở trong tay người Nhật. Cậu ta có thể không tức giận được sao? Vậy nên mới nói cháu và con cả của bác, anh ấy. Vừa rồi bác nói gì ấy nhỉ? Chính là không tè chung một bô được. Gần như vậy. Dù sao thì chúng cháu nói chuyện khá hợp nhau. Cô gái à, cô nói thì cô cứ nói. Cô cứ vòng đi vòng lại, làm tôi hồ đồ rồi. Cô xem vừa rồi cô nói cha của cô không tán thành có phải không? Còn cô lại nói chuyện khá hợp nhau. Vậy cô nói xem rốt cuộc hai đứa là đồng ý hay là không đồng ý? Bác gái, chuyện của hai bọn cháu tốt nhất cứ để cho hai bọn cháu xử lý. Bây giờ chưa nói tới cha mẹ cháu, nói bản thân anh ấy trước. Bây giờ trong lòng anh ấy chỉ có Gracia. Anh ấy nói cháu chỉ có chỗ đứng thôi. Lúc đó nó nói không sai. Cô nghĩ xem có phải không? Mới chia tay có mấy tháng, còn có hai đứa con nữa. Nếu như trong lòng đều là cô, vậy thì thằng cả nhà tôi thật sự không phải loại tốt đẹp gì. Cháu cũng nghĩ như vậy. Vậy nên cháu nói giữa hai chúng cháu còn cần phải có thời gian, phải chờ thêm một chút. Còn cần thời gian à? Vậy phải chờ tới lúc nào chứ? Có biết tôi là ai không? Mao Ban Sơ. Mao tư lệnh, sao anh biết số máy phòng của tôi? Tôi còn biết 3 tiếng trước cậu đã ăn nói hàm hồ, làm tổn thương tướng quân Piccolo. Anh đã gọi điện thoại về nhà sao? Mussolini có mối quan hệ tốt với Mao, đại sứ Ý tại Trung Quốc. Là thế này. Ở trong chuyện này, tôi không quan tâm đến cảm xúc của bất cứ ai. Trong tay tôi có một tờ báo 3 tuần trước, 2 chiếc MM-218 bị rơi ở Tây Ban Nha. Điều này cho thấy công nghệ của MM-218 vẫn chưa trưởng, vẫn đang trong giai đoạn thử nghiệm. Nhưng mà không phải Lý Quế Đông đã nhận định. Còn có con rể của Mussolini đã vận động thành công các cấp trên. Lão già cũng đã động tâm rồi. Cậu đừng nghĩ để cậu dẫn đội thì liền không biết mình mang họ gì nữa. Đi gọi Lý Quế Đông tới đây cho tôi. Người ta không ngốc như anh đâu. Nửa giờ trước gọi điện thoại với Mao, người ta nói rằng MM-218 là máy bay chiến đấu tiên tiến nhất. Sao chuyện gì anh cũng biết vậy? Thật sự hối hận. Không nên đưa anh tới nơi này. Anh muốn nhảm nhí với tôi phải không? Lực tay mạnh đấy phải không? Muộn rồi. Tôi chỉ muốn làm thành công mối làm ăn này. Anh chơi tôi. Tôi từng nói với anh, ở mặt đất anh không chơi lại được tôi. Anh đừng quên, tôi là người do Tưởng phu nhân biết, tôi có thể tư vấn trực tiếp cho Tưởng phu nhân. Tôi không quên, nhưng anh cũng đừng quên, ở không quân, anh không thể vòng qua Mao Ban Sơ. Chí Hằng à, nói thật lòng, lần này hoa hồng của ca ca đây không có nhiều. Có một số chuyện không tiện nói cho anh biết, nhưng tôi không thể không làm như vậy, có biết không? Anh từng nghĩ cho tôi không? Đương nhiên từng nghĩ. Đối với anh cũng không hại gì cả. Tôi là người coi trọng bạn bè, tình nghĩa. Bạn bè. Được. Là bạn bè thì nãy nói hết ra những điều mà tôi chưa biết. Nói gì vậy? Có lợi ích mọi người cùng hưởng. Đừng ném tôi ra ngoài. Lời này nên nói sớm hơn. Trước đây tôi cần thể diện không sợ.
Anh đừng giả bộ nhảm nhí, giả thánh nhân. Trong mắt của anh vẫn còn thánh nhân. Đương nhiên có. Tôi nói với anh biết, để tưởng phu nhân ủy quyền ký hợp đồng MM218. Nam Kinh chỉ cần một cuộc điện thoại của 10.000 đô la sẽ được chuyển vào tài khoản của anh. Sao thế? Ít à? Không ít đâu. 10.000. Lần đầu tiên thấy anh động tâm. Trông có thấy ghê tởm không? Không, vui. Cuối cùng anh cũng đã rơi từ trên trời xuống đất. Chia bao nhiêu cho Lý Quế Đông? Chuyện này thì anh đừng hỏi. Nếu như giữa chừng tôi muốn hủy bỏ hợp tác, có phải chỉ cần trả lại tiền cho anh là được? Có cần như vậy không? Anh là một người thông minh, có cần thiết phải làm vậy? Phải xem đang so với ai. So với anh, tôi chính là một thằng ngốc. Anh có làm hay không đối với tôi mà nói đều không vấn đề, nhưng có người muốn đối với anh. Mao Ban Sơ đâu chỉ có vậy, còn lão già đến Tưởng phu nhân còn không làm gì được ông ta. Nhưng theo tôi nghe đồn, ông già đối với loại chuyện như này vẫn luôn căm ghét như kẻ thù, không còn sức mạnh xoay chuyển trời đất nữa. Lão già, bao gồm cả Tưởng phu nhân, đối với Mao Ban Sơ biết rất rõ. Tại sao lại để anh làm trưởng đội? 300 triệu mua sắm quân sự. Ôi trời ơi, anh nhắc tới 300, tôi đang đập thình thịch. Mua vũ khí là đại sự của quốc gia. Tôi không thể phụ sự tín nhiệm của Tưởng phu nhân đối với đừng nhắc nước với tôi. Hàng nghìn năm nay Trung Quốc là một quốc gia như thế nào? Nước chính là trọng, trọng chính là quốc gia. Những con người nhân hậu, chính nghĩa lấy đất nước làm nghĩa vụ. Anh đến từng người một, có ai là kết cục tốt đẹp? Chẳng phải họ đều là nạn nhân của sự thay đổi triều đại sao? Nhưng bây giờ là dân quốc. Theo cách nói của anh, cũng có thể thay đổi. Lãnh đạo là đất nước. Phu nhân, xin cô hãy dừng bước. 3-4 nghìn người bị thương thiệt mạng. Đám lính này của tôi cảm xúc rất không ổn định. Hàng Khanh, điều tôi coi trọng hơn là cảm xúc của anh. Từ Hoa Bắc tới Tây Bắc. Nào, Trương Học Lương tôi liên tiếp bại trận, rất mất thể diện. Thể diện đã không còn quan trọng nữa. Vấn đề là tôi đã thất hứa trước mặt những người lính này. Ban đầu tôi hứa với bọn họ nhất định sẽ dẫn họ đánh về quê hương của họ. Đây không phải là điều mà Phó Tổng Tư lệnh Tây Bắc nói. Phu nhân mời. Các anh em. Phu nhân đặc biệt từ Nam Kinh tới đây gặp chúng ta rồi. Vỗ tay. Phu nhân, đi bên này. Cẩn thân. Phu nhân đừng để bụng. Quân Đông Bắc đều vô học. Chu chủ nhiệm, không thể nói như vậy được. Anh có biết thế nào là trong lòng tuyệt vọng như đã chết không? Đó cũng là trách nhiệm của anh. Con đừng trở thành một vị tướng nắm bắt trái tim của mình trước rồi mới tới người khác. Anh đây là đứng nói chuyện mà không đau lưng. Từ ngày quân Đông Bắc chúng tôi càng quét địch, tổn thất lớn như vậy, chưa từng có được sự bổ sung. Anh nói tôi phải nắm bắt trái tim như thế nào? Hán Khanh, anh cố tình muốn tôi mất mặt sao? Có một số lời có thể nói sau lưng. Hơn nữa, Nam Kinh đối xử với anh cũng không bằng. Tuần trước vừa mới phong anh thượng tướng 1 sao. Các người đứng lại cho tôi. Đang làm cái gì vậy? Ai cho các người đi và bỏ súng xuống? Thả tao ra, thả tao ra, đứng im. Dám bắt tao à? Bị sao vậy? Đồ điên. Các người dám bắt tao, áp giải hắn ta xuống cho tôi. Các người ai dám bắt tao, trừng trị nghiêm khắc cho tôi. Thật sự khiến tôi mất mặt. Phu nhân, khiến cô phải sợ hãi rồi. Không tồi. Thu trận vẫn còn rượu để uống.
lại còn được ủ ở vùng biên giới Thiểm Cam Ninh. Báo cáo phu nhân, những thứ này đều tịch thu của bọn thổ phỉ cộng sản. Hy vọng như vậy. Phu nhân, chúng ta vẫn nên quay về thôi. Chân của cậu ấy sao vậy? Vết thương bị nhiễm trùng rồi. Vậy tại sao không khiêng xuống cứu chữa? Báo cáo phu nhân, thuốc men của quân đội đã dùng hết từ 2 tháng trước rồi. Bây giờ bị thương nhẹ thì phải bị thương nặng thì chờ chết. Tình hình của 17 lộ quân như thế nào? Còn tệ hơn như vậy. Quân đội sắp không thể cầm cự được nữa. Các anh, liệt kê một danh sách. Tôi về Nam Kinh, lập tức yêu cầu Hội Chữ Thập Đỏ bổ sung dược phẩm tới. Dạ. Cảm ơn phu nhân. Nhà của tôi ở trên sông Tùng Hoa Đông Bắc. Hàng Khanh, đây là tặng tôi sao? Phu nhân, quan binh của quân Đông Bắc rất thích hát bài này. Tôi sẽ không vì cô tới thị sát mà đặc biệt hạ một quân lệnh đâu. Anh nghĩ nhiều rồi. Tôi rất thích bài này. Phu nhân xin chờ một lát. Dây giày của cô bị tuột rồi. Vừa rồi phó quan nói với tôi, Cao Chí Hằng từ đại sứ quán nước ngoài gọi điện về, nói đám hứa tranh về nước trước. Bọn họ đi vòng sang nước Mỹ. Sao vậy? Là phó quan nghe điện thoại. Có lẽ Cao Chí Hằng không tiện nói. Có vấn đề gì báo cáo với tôi bất cứ lúc nào. Được. Chu chủ nhiệm, tôi nghe người của không quân nói anh ăn cơm của phu nhân. Tôi là người ăn cơm của phu nhân, làm công việc lãnh đạo. Không lẽ Hàng Khanh anh không ăn cơm của phu nhân sao? Nếu như tôi muốn ăn cơm của phu nhân, làm việc chống Nhật. Văn Khanh à, tôi muốn nhắc nhở anh một câu, tự biết điều đi. Có ý gì? Phương diện Nam Kinh đã có dư luận rồi, nói anh bị hiềm nghi thông đồng phỉ. Trương Học Lương tôi làm việc đều công khai, không bao giờ làm loại chuyện tạm bợ, nhất là không bao giờ buộc dây giày cho người khác. Hàng Khanh à, nào, phu nhân, tôi ngồi xe của anh. Anh xuống phía sau đi. Thiệt thòi cho anh rồi. Có thể là người lái xe cho phu nhân. Hàng Khanh lấy làm vinh hạnh, mời lên xe. Đại chiến Trung Nguyên, Hàng Khanh anh coi xã Tắc làm trọng, quả nhiên xuất binh. Điều này tốt. Ủy viên trưởng vẫn luôn ghi nhớ trong lòng. Phu nhân có gì muốn nói thì xin hãy nói thẳng ra. Hàng Khanh tôi nguyện rửa tai lắng nghe. Lần này tôi đến đây chủ yếu vì việc của Hội Chữ Thập Đỏ. Khảo sát ngày hôm nay không nằm trong lịch trình của tôi, là chút nhàn rỗi lúc bận rộn. Ủy viên trưởng không biết sao, sau khi xong chuyện, tôi sẽ nói chuyện nhẹ nhàng với anh ấy. Ý của tôi là cuộc trò chuyện của chúng ta ngày hôm nay là riêng tư. Anh cũng có thể thành thật một chút. Nói lời thô lỗ, Trương Học Lương tôi là người có thể cởi quần cho người khác xem. Đó là trước đây. Nhưng từ năm ngoái, danh tiếng của Hàng Khanh anh ở Nam Kinh không được tốt lắm. Tôi nghe nói rồi. Chẳng qua chỉ là nói tôi bắt tay Cộng sản kháng Nhật. Nếu chỉ nói qua loa thì không sao, nhưng người của quân thống nói chắc như đinh đóng cột. Phu nhân có thể đưa ra một ví dụ. Nói xa một chút. Ngày 20 tháng 1 đầu năm, anh và Lý Khắc Đông đầu sỏ đặc vụ đảng Cộng sản bí mật gặp nhau ở Lạc Xuyên Thiểm Bắc. Có phải là lần đầu hay không thì không rõ.
Theo cách nói của người Đông Bắc chúng tôi, bắt gian phải bắt cả đôi. Đới Lạp có bản lĩnh lớn như vậy, tại sao không bắt tôi ngay tại trận? Tưởng công cũng trách hỏi anh ấy như vậy. Đới Lạp nói rồi, Hàn Khanh từng là phó tư lệnh của Hải lục không quân, bây giờ lại là chư hầu của một phương, lại là anh em thân thiết của ủy viên trưởng. Anh ấy dù thế nào thì cũng không dám tái phạm. Vậy được, vậy cũng coi như đang đối xử khoan hồng với Trương. Tôi cảm ơn nhé. Lý Khắc Nông đó là một nhân vật nổi tiếng ở Diên An, ủy viên trưởng còn treo thưởng, tại sao không bắt? Nói nhiều về tôi quá, nói về cái gần đây nhất. Nói tôi và Diên An liếc mắt qua lại với nhau, đàm phán riêng tư. Hôm nay cô cũng nhìn thấy rồi, những thi thể đó không phải là cỏ rác. Đó đều là những anh em tôi đưa từ Đông Bắc tới. Người ta cũng nói rồi, Hàn Khanh anh vì muốn biến kịch giả thành thật, có những lúc cũng sẽ làm thật. Nói Hàn Khanh anh dù sao cũng là người chơi được, còn chưa đến mức thương xót mấy mạng người. Phu nhân cô không sao chứ? Không sao, tôi chỉ là muốn ra ngoài ngắm phong cảnh chút. Đây là nơi nào? Đây là núi Thang Vương nổi tiếng ở Tấn Tây. Đây chính là thành Thang trong truyền thuyết. Đúng, chính là nó. Nói cho tôi nghe, ở trước mặt phu nhân, bị chức không dám nói bậy. Nghe nói vào cuối mùa hè, vua độc ác đi vào đường cùng, nhân dân lầm tham, tất cả đều nương tựa vào một người tên là Thành Thang. Thành Thang đã tập hợp rất nhiều người ngựa dựng trại ở đây, mỗi ngày đều huấn luyện binh mã. 7 năm sau, xuất binh đánh giặc, thành vị vua nổi tiếng tiêu diệt nhà Hạ, lập nên nhà Chu. Phu nhân thật tuyệt vời. Tại hạ luôn cho rằng phu nhân du học ở nước Mỹ, tinh thông chữ Tây, không ngờ đối với lịch sử Trung Quốc cũng hiểu biết như vậy, thật khiến người khác khâm phục. Tôi cũng chỉ là nghe ủy viên trưởng nói thôi. Lên đường đi. Đoạn lịch sử về Thang Vương, năm đó là anh ấy kể cho ủy viên trưởng nghe. Hôm nay ở trước mặt cô còn giả ngốc, để lại sự uyên bác cho cô. Anh là một người thông minh khác, bây giờ đã nghĩ về chuyện của hàng trăm năm sau rồi. Đừng nhẫm chân phanh, người phía sau sẽ hiểu nhầm đó. Lời này của phu nhân đúng là đã chạm tới trái tim tôi rồi. Nói tiếp đi. Sau ngày 18 tháng 9, tôi đã mang danh tướng quân không kháng cự. Chuyện này nếu nói về người khác thì thôi, nhưng tôi thì không được. Tôi và người Nhật Bản không chỉ có quốc hận mà còn có thù. Nhà lũ Nhật Bản này còn ở Trung Quốc một ngày, thì cha tôi ở trong nấm mồ cũng vẫn mắng tôi là thằng khốn. Nếu như tôi không rửa sạch tội danh, tôi sẽ không dừng lại đâu. Còn nữa, các người hãy nghĩ thay cho tôi. Những cán bộ, binh lĩnh dưới tay tôi đều là những người Đông Bắc ăn cháo ngô mà lớn lên, nhà bị người khác chiếm rồi, trong lòng không cam chịu. Thả lũ Nhật Bản không đánh, ngày nào cũng ở đám đất vàng này đối đầu với đảng Cộng sản. Binh lính này tôi cũng không có cách nào để dẫn dắt nữa. Tôi quyết định từ bỏ Rome. Đây là vé khứ hồi của anh. Ngày mai anh sẽ quay về. Không phải, tôi là tự mình quay về. Các anh đi đâu chứ? Nước Mỹ. Tôi nói sự thật với anh, tôi nhìn trúng H3 của Mỹ. Lần trước khi tôi bay lộn ngược xác chính là dùng H3. Hơn nữa tôi từng nghiên chiếc máy bay này sau khi được cải tiến, bây giờ nó đã trở thành một chiếc máy bay cánh đơn thấp dạng treo. Anh từng nói với tôi, công nghệ máy bay cánh đơn chưa trưởng thành. Phải, nhưng đó là trước đây. Bây giờ loại máy bay này, ngay cả người Pháp kén chọn cũng không thể chê vào đâu được. Ai nói với anh? Anh đừng không tin. Tôi đã trực tiếp gọi điện thoại hỏi trường hàng không Pháp. Anh có biết mã lực của chiếc máy bay này là bao nhiêu không? 1050 mã lực.
Hơn nữa còn là một pháo 4 xuyên toàn bộ ở trên đồn, làm xong thì có thể sử dụng làm máy bay ném bom. Quyết định của Nam Kinh à? Coi là vậy đi. Không phải, bây giờ anh đá tôi ra ngoài. Anh được lắm. Trước đây tôi cho anh chơi cùng, bây giờ anh không cho tôi chơi cùng. Vậy thì còn phải xem anh muốn chơi như thế nào. Người anh em, tôi thực sự sợ anh cùng tôi đi tới nước Mỹ sẽ gây chuyện. Đừng có nói nhảm với tôi. Tiêu của anh một xu nào chưa? Chỉ là trưởng đội quèn, liên quan quái gì tới anh, đắc ý cái gì chứ? Tôi cũng lười giải thích với anh, tôi mà giải thích thì lại là đất nước, dân tộc gì đó. Anh cũng không rồi, được rồi, đất nước đều trống rỗng. Đất nước là trẫm, trẫm là đất nước. Đến Mao Ba Sơ cũng không trung thành lắm với lão tưởng. Anh làm gì vậy chứ? Anh bị ngốc à? Nhưng tôi biết 8 đời tổ tiên của tôi đều được chôn ở mảnh đất, sau này tôi cũng được chôn. Đừng nói như vậy. Anh cho tôi về Nam Kinh. Tôi về Nam Kinh phải ăn nói thế nào? Yên tâm, chuyện này tôi không nói với ai. Quay về bị đặt như thế nào là chuyện của bản thân anh. Cầu xin anh đấy còn không được sao? Thu hồi mệnh lệnh. Đừng để đến khi tôi vừa bước chân lên máy bay thì anh liền hối hận. Cầu xin anh, nào không thể được. Tôi làm việc gì có lỗi với anh sao? Đừng, anh nhất định không được nói như vậy. Nếu nói có lỗi thì cũng là tôi có lỗi với anh, là tôi nợ anh. Xa thì chưa nói tới. Chúng ta nếu không phải anh giúp tôi nói ở chỗ Mao Ban Sơ, tôi căn bản. Được rồi, chúng ta tạm không nói chuyện này. Chúng ta là anh em, chỉ nói về anh em. Tôi nợ anh, tôi sẽ dùng cách của riêng tôi để trả lại sạch sẽ. Chuyện này không thể thích hợp hơn. Tôi cầu xin anh đó Cao Chí Hàn, tôi chưa từng cầu xin anh. Tôi từng cầu xin anh chưa? Anh đang ép tôi sao? Anh cứ phải ép tôi ký hợp đồng MM218 phải Cao huynh. Tôi cầu xin đấy. Anh mở lời vàng ngọc. Anh nói điều kiện gì tôi cũng đều đồng ý. Anh nói. Anh đừng cười. Tôi nói thật đó. Chỉ cần không vượt quá giới hạn, tôi đều sẽ đồng ý với anh. Giới hạn là bao nhiêu? 300.000 đô la. Bao nhiêu? 300.000 đô la đồng nghĩa với tặng một nửa của tôi cho anh rồi. Anh hãy nhìn cái dáng vẻ anh nghiến răng kìa. Đều cho tôi thì anh muốn gì? Mao Ban Sơ là khách hàng lớn của tôi. Hai chúng tôi nắm tay nhau làm ăn. Tôi không muốn để mất anh ấy, cũng không muốn đắc tội với anh ấy. Chỉ cần thế. Vậy thì anh cũng biết tôi không có hứng thú với tôi biết. Nhưng Mao Ban Sơ rất quan trọng đối với anh. Cái này tôi hiểu, tôi không ngốc. Chúng ta chưa nói đến tiền. Nếu chuyện này thành công, quan hệ của anh và Mao Ban Sơ còn thân hơn cả tôi. Hơn nữa, có Mao Ban Sơ ở trong giới quân, con đường quan lộ của anh sẽ luôn suôn sẻ. Mao Ban Sơ là tiểu nhân. Tiểu nhân thì không nên đắc tội. Anh cũng biết anh ta là tiểu nhân à? Vậy anh có biết bám dính lấy tiểu nhân quá chặt, ngày nào đó anh ta chán ghét anh rồi thì có thể giết chết anh. Làm giáo quan của tôi à? Anh em tốt, đừng quá làm khó tôi. Chuyện này anh có muốn trách, hãy trách việc mua vũ khí quân sự này quá lớn. Anh cũng không biết số tiền này có được là từ đâu. Trên dưới cả nước, một huyện, số tiền này được người dân hoàn tiện chắc bóp. Nhà nước, người dân đều vắt trên vai anh có mệt không? Chỗ Đông Bắc đó nói để cho người Nhật Bản chiếm liền chiếm luôn, người ở Nam Kinh vẫn ăn vẫn uống, vẫn cờ bạc vẫn gái gú. Thông hóa địa linh nhân kiệt, sao lại sinh ra cái loại khốn kiếp như anh vậy? Cầm về, tôi sẽ đi nước Mỹ với anh. Không được. Anh như vậy sẽ hại chết tôi đấy. Tôi đã sớm nói với anh rồi. Anh ra ngoài với tôi thì đừng có giở trò. Đừng gây chuyện, anh quên rồi sao? Anh làm thật đấy à?
Đối với bạn bè tôi không làm được, đối với bạn bè tôi chỉ có thể ngậm chặt như làm một thằng câm. Nhưng cước ở đít của anh đã chùi sạch đi cho tôi. Hôm nay, bữa rượu này tôi coi như chia tay với anh. Lời không hay sẽ nói trước. Bây giờ anh đá tôi đi, cũng coi như đắc tội với Mao Ban Sơ. Sau này có chuyện gì có lỗi với anh, nhất định không được trách tôi. Tôi chấp nhận. Mao Ban Sơ có biết không? Tôi khuyên anh tốt nhất đừng nói. Vậy không thể nào. Tôi nhất định sẽ hẹn anh ấy, nói anh ấy gọi điện thoại cho anh, gọi tới phòng của anh. Chờ khi anh nghe xong điện thoại thì hãy quyết định. Anh lấy anh ta ra ép tôi. Anh cũng không phải không biết tính cách anh chọc giận tôi. Tôi sẽ thế nào anh có biết không? Lão đệ à, đây có thể sẽ là lần uống rượu cuối cùng của hai chúng ta. Không say không về. Chuyện gì vậy? Sáng sớm Hứa Tranh để lại nói quay về Nam Kinh rồi. Tôi đuổi đi đó. Tại sao? Tại sao anh ta làm bậy với tôi? Bắt tôi phải ký hợp đồng với Ý. Không phải. Nếu anh ký thì sao? Ký à? Ký thì tôi sẽ nhận được một khoản lợi ích. Anh ta cũng nói như vậy với anh ta nói tới lúc đó cũng sẽ chia cho tôi một chén cháo. Xe của đại sứ quán ở tầng dưới rồi. Lên xe rồi nói. Nếu như anh làm đội trưởng, anh có đuổi Hứa Tranh đi không? Tôi nghĩ tôi sẽ không. Cho dù không có mối làm ăn này, cũng không đuổi anh ta về. Vậy thì tôi đuổi rồi. Sao nào? Còn sao được nữa? Đã đuổi về rồi. Sau khi Hứa Tranh về đồng nghĩa với sự việc đã bị bại lộ. Lo lắng nhất chính là người đứng sau anh ta. Tôi không biết anh ta sẽ nghĩ như thế nào. Nhưng có một điều tôi dám khẳng định. Nói đi. Giữa anh và Hứa Tranh sẽ có người gặp đen đuổi. Anh còn cười. Anh nói như vậy thì tôi yên tâm rồi. Gặp đen đuổi thì chắc phải là tôi.